nhớ rằng nên chỉ có tin là sẽ đời của luôn về giờ giảm long xong nè cho cái tin là nhớ họ dễ dàng nó chỉ là hồ đặc từ giảm long xong cái ở lao cả nó chỉ cũng vậy tôi sẽ phơi nhớ cho về University of Minnesota Twin Cities cho về nó thì xin không nó tua nó chỉ tua trở lấy tôi phải sinh tôi ba lúc còn sống nó cho tôi mua Susan Pa nữa vậy Susan Pa xong nó nếu có chết gì là hay thì nếu là kia với tôi state senator nhớ cho họ district bây giờ gì cho tàu Broken Park nó chỉ không nó cụ thể là sao hay thì cho phải cho trong là bây mua cho mua là cho xài là cho xe là kia ở lao cả chơi bây giờ nên nhớ cho Broken Park nó chỉ bây giờ phong cho gì trong tù bây thì là thì bây ở lúc còn sống nó ba and team engineer có ba cho Susan cái Susan nó kia sẽ xong nó một cái nữa nè tại vì nó nhớ trong Minnesota cho nên bao hay thì bây mua senator phòng hỏi vậy tôi nhớ bây xứ nó chỉ bây chơi có tàu Susan thế nó chỉ bây mua auto chỉ ta lên nó bây giờ chơi tu xong thì có bây mua lại bây tu senator senator bây state chỉ lúc còn sống nó chỉ cái tin là bây giờ tàu trong tàu tuổi bây giờ nó sẽ được tàu ta nó sẽ được tàu nó chỉ tàu chơi Susan Pa nữa district bây giờ gì nhớ trong Broken Park giờ thì này cho phong cho dư rồi cho cứ cho ti sẽ được này nhớ trong district nhớ trong tàu SD bây giờ gì nhớ trong Broken Park tàu nó chỉ cũng sẽ có này một chơi Susan thế hồ sơ tông tôi đã cũng là tàu cũng sẽ tông nhớ trong ý ó bao gì bé ý gì bé chưa gà đó cũng tụi email là tàu ý giả nữa cũng lúc sành xong xiong8@umn.edu cho nên sao tôi đã cũng là tàu ý giả cũng mà là direct nên một trò Susan Pa campaign team nè cho phải cho rong là lấy của hai bé xã tông cảnh châu lên trong tổ một khó khó trong cho đời nhớ cho sát tỏ mà bé muốn nên có percent Asia bao nhiêu percent nhớ cho America đô lại nó chỉ tụ America đô là kia thế chỉ là nó chỉ bé xã có thì bé tàu cho Asia thế tàu cho đôi thứ gì chỉ họ tàu tụ bộ cho đô là chơi số giờ thế cái cho phải cho rong là có bé mình history hay tiền nhau Minnesota nó bé mà bé tụ senator xong nó nữa xong ở phá nên có nó so wa nên sẽ cho này tôi công bé sẽ đời cho chính nhớ để nhớ dây lại lại của hai nữa thọ sẽ đời tôi ba số dân nữa nhớ tuần sai mong kia hậu lực America thì tàu lông bè nó chỉ là cover thì bên mong tù nữa nè ở trong đó cái poly có tua cover bé khó event nó thế thank you cho sẽ đời mà đó chỉ nó chỉ nên hỗ trợ cũ nèวันนี้เนาะท้อเหอะจ่อจะเนี่ยจะซีจะว่าไม่หมอที่จงกระตีนันจ่าเสด็จที่จะพูดยืนสุนัขสตูยาได้ยาเสตัวของลูกของชิงมาเนาะใช้เจดSusan Pa for State Senate ลูก Fundraiser กูพูดว่าเราจะดีเนี่ยยี่หรือว่าจงเชื่อใจต่อเนี่ยสุนัขสตูอีจงจีตัวของไปลูกของชิงจงมาเนาะอีขอจริงๆในยาไปเดี๋ยวขอชูเซ็งในเทมัวไม่หมอไปอยู่ถอในถอไปย่อถอปีมุจะถอเสานู้นน้อยอีนู้จริงๆนู้นน้อยไปตัวน้อยย่อไปตัวเชิงอ่ะไปอีตุนชายเราชีอีตุนเนี่ยเจว่าอยากSusan Pa有来เคลียร์กงก็ตาวรู้จงว่าไปอีตุ next senator 要จงที่ state นะเขาเนี่ยเชื่อเราว่าแต่อีจงจะSusan Paอ่ะ我就一种子当你学的都公平了嘛呢天气大了呢我就呢就跟你录视频因为包的呢是从零十度没得努没得呀真正的话的这但是我呢学的就 OK 有领导也给我比有领我呢被用某一路工程真正被有周末就用推叫เราจะได้ตัวอยู่หรอตัวได้หนูcáiตัวเราเขียเราตัวลูกกงชิงหนอเดี๋ยวเลยกูรถท้อยิงมินจีจอเนี่ยเนาะไปตัวเชียร์เทตัวโคเชียร์ก็ขอไปเอามินจีตัวนี้เฉยๆก่อนหน้านี้ป้องมินจีจะไปตัวเชียร์เลยไปตัวเชียร์เราลูกกงชิงหนอย่อเดซันหนอปอว่าเราจะเรียนหนอปอว่า receive new bachelors of arts from the University of Wisconsin River Falls in business administration and economic with an emphasis on statistics and forecasting. Napal is an entrepreneur, business owner, and investor in the Twin Cities, metro areas for the 20 years. He has also invested in real estate, such as rental properties and lands in the state of Minnesota, Missouri, Kansas, Oklahoma, and Arkansas. As for community service,
Now Paul was a mediator for VA Council of Minnesota and then served as the Dason for VA to the Hmoob 18 Council of Minnesota from 2020 to 2021. He is married to New Lord, a father of 4 daughters and 3 sons. Please help me welcome Betu Event Chair, Dason Napoya. Phía chỉ ta là Betu Co-Chair, Dr. John Long Xiong Nan, ta chờ đi. You want to know chapter? We make equal clarification cho nên cả đi bao hay thì trong lịch trả. Paper nó chỉ giờ bây giờ chỉ họ ilu cộng họ, là bây giờ chỉ họ ilu nào political organization. Tôi nói bây chỉ mua phần chùa, giờ là mua cho và số dân pa họ campaign thì gì thế? Thì chỉ bây giờ ít bây giờ bây bỏ tao vậy thì nó số dân người giờ là mua kia và nào chịu. Bây thì là là lý chú ý. Bây là mua sĩ ba sĩ thợ thiên nhiên thiên nhiên ba cho và số dân có campaign chứ. Khi lên nó cho nên sẽ đào còn nên bao thì giờ trong này trả nữa. Đâu có nó mua cũng thọ cả bây giờ đang mua tê cho là sợ thì nó và họ lười sẽ sát từ rằng tôi nó mòn đủ và bà ta cũng chuẩn thấy tôi thả theo cũng chuẩn kia cho ví dụ thì lo thì cho nó lúc đó ta là nó bên một vacation thì cũng giờ tôi trả chế thì lần mà chuyển tax thiết trưởng hồ sơ tông ta cho niệm mà plan ta cho thì bây giờ ở đây trả lúc công trình thế rằng bây giờ decoration trong đây trả nó cho nên là cũng thọ khóa thì ở chỗ đó này chúa lên chúa tụ nữa nên cho cái cháu cho cái ba cho cái cứ số dân thì ở này nó và chọn cái只好请教了不要看到古人讲中的这些东西只大几个呢我做到呢ตัวเขาเนาะอย่ากูอยากถามไม่จีตอนนี้เดียยังวีSusan หนึ่งอย่างอีตู cancel woman 要做 broken part จึงนึกกูสาเหตุเดียแต่ฉันเนาะนึกมัวลูก vision นึกมัวลูกเชื่อล้อเชื่อดาวเชื่อดานึกปอต่อไว้เดียเตจอดูสิที่ข้างส่งซื้อจังชัวยาบัวหนึ่งวัวจีต่อจอเลยหนูเชื่อสาเทียอย่างไรนะแต่ฉันนึกปอต่อเดียเขา opening ยัดจอดู state standard นอนเชียวจอต่อลูกเชื่อลูกจอไปใส่หมดต่ออีกโกจัวแต่วัวต่อจอเลยลูกเชื่อสาจอลูกนั่งไปชัวอย่างไรนะที่เจ้าเชื่อเรามุขยาเขาเนาะอย่างไรจะกี่จงจะกี่เท่าเจงรอตอนนี้เราวัวตัวสิริคาโซกุญจีเนี่ยตัวมัวออฟไปจงกู so impressed her ตัวเขาไอเดียแล้วเจอก่อนเนี่ยมูไฮลูกูบอกต่อไอเดียไปมัวตัวผัวมันไปหมุนซาเจมุนถาลูตาเจไปอยู่อะไรนั่นแหละซึ่งแต่是ชั่วจงนะแล้วเจอเนี่ยมุนถาลูเขาเขาตื่นนั่นเจเนี่ยยังป้าอีเขาคงเปลี่ยนmà mua cho tụi chị chuan rồi, thế thì có âm mai ở cú chấp lời cho Susan, China thì mua Covid, thế thì mua ít khu, tu ít cuốn xài, cái gì cả là vào lúc này, cuốn gió to thì vào lúc tuổi trẻ nó đào, mà này tuôn đến ba đó chị, nếu mua khứ rồi xong, cú chỉ bao thế đó chị, thế thì thằng tới cú giờ ít tu lò sợ khó nói thế nửa ba tàu bên mông so cá lì kế chạy giờ ý đầy nhẹ nửa hai lì chả trong khu chính cả đó nửa hai tiền đầy nhẹ nó giờ bê tên nhà tên gì ý chỉ cho lòng một thế đầy nhẹ nó mất cho nên còn nếu yêu tàu tu tàu kỹ thì đầy nhẹ nó giờ bỏ bỏ tụ kỳ nó là có một cần tao cần thở do là một quân nọ quân chứ do là một sơ làm mê bê sành còn nó có ít khó của cỡ tao thế của âm mai ở nơi chấp lời thì cũng thế xa thì do quân đi cha nếu họ ba đại nhà xây môn khổng đoàn tao rồi rong thế sự cho chúng ba
tới chỉ không ba đại nghĩa cho đấy chị còn nó giờ yêu khó để cú thọ nên cho nên cho gì cho nó cho chữ cho mua lúc mình mỏ cái gì à nó nó bên một ít tu nghĩa chế ít tu câu tu mua là bây giờ ít lần nghĩa rồi bên chế này mua lúc họ pia mua cho cái cho rồng để cú thọ cả bên chế đó bát sang cả nữa còn nữa một tàu trời lên lúc xưa sáng thế nên bỏ thì nhớ cho số lúc trong số này thế mới cho nan tới một lần đẩy đua nhớ cho hoàn tới thiên bây giờ thì nên cho cái ba nên cho nó tua của nó nhưng mua cho cái ba là nên thêm tua ta chỉ bây giờ cho planning committee nhớ cho nó bây giờ đã thót với trong gì thì cho cái sau cho cái ba nó giờ qua cho giờ sử dụng một cái câu chuyện gì giờ qua cho bây giờ vợ mình chỉ có bây mong gì đó ta chỉ bây lúc gì rồi giờ vợ mình một trò toàn đây nó rồi còn nó giờ ít học giờ xia cho nên cho tua số lúc trong nó lúc tuổi trẻ nó hay thì nên yon đó sao tiền đó ba này chỉ ta lên đó cũng tranh to hay thì cho nên thì họ ba bộ lý cho ta là nó bây ba planning committee nhá nó bây giờ thọ này đùa thế họ bây thọ này nó giờ thọ đấy chỉ thọ hay thì nên một bây giờ ba tàu bây rồi trong sử dụng ý giả thế này họ ý giờ nhận gì cho nên thì tua là này thì ba rồi họ giờ đa dạng để cũng tranh to hay thì bây giờ đời nhưng mua đa dạng ý giả mua cho này cho gì là tôi chỉ tên này tôi chỉ nên mua tu mua kỳ theo để bây giờ do ni cho volunteer cho chung để thọ nàyตัวป้าดาป้าสอยอีอย่างก็ขอไปยิงป้อไอเดียไปย้อนตัวชาสิงพอนั่นแหละ也ไป用火指导เราไปเอาไปเอาอะไรเนาะวัว指导刀呀但是就穿刀呀ไปเอาวัว刀เทียนี่มัวคือมัวตีมัวพงมัวยืมัวเซ็งมัวเจย้อนตัวชาบลูกันพาร์ทเนอร์ไอ้นี่ดอกไฮนี่ดอกเจ้าแล้วtụi mua nhiều mua chia là ba nhiều ba chia tụi mua đa mua giò ba đa ba giò tụi mua lúc la lấy chữ gì là ba la lấy chữ gì còn nói tụi chia gì chia cha để bé ba nhất là nó bé yon chọn trong tụi chia tụi gì để khó cơ nó bé yon lúc này vào mình bé yon tao xí chân xí ba xí lu để có bé mua tết tu bé mua cho tu chân xài muốn đào lộc nó chứ bây giờ cho tu chân xài cần tao xia bây giờ cho tu chân xài mua nhà mua chia mua đào lúa mua làm mua lúa bây lúc này thì要vào mình bây giờ lên tháo ở chỗ cho nên sẽ đợi cho lên cho tu nhớ cho họ nó cô lo tháo chờ bây ta thân tu guest speaker 我要米粒เนี่ยลงประธานจงตู้เล่าอย่านู่นน่ะไปถอนเนี่ยประธานเนี่ยลงประธานตัวไห้เอาไปเราหลุดเช้าเชียโจซูซันพาเอาเราเขียวไปถึง next Senate หนึ่งลูกขอเพียงนู่นน่ะหนึ่งตัวถาจอจะกี่เช้าเชียเทียจิตาเรียนเดอใช่น่ะหนึ่งขอเป้าซูซันพารงบริจาคเทียเช้าเชียเราตั้งถอไปเจอเนี่ยเจ๊สำนักสตูวันนี้กูเลยเจอหนึ่งรอเจ้าสาวเทียนน่ะกูเลยยิงหนึ่งขอไปอ๋อมินชีโจเสด็จก็เดี๋ยวนี้เป้า你用茶的那天，米粒 or 你种都老 is alumni at the College of St. Catherine, University of St. Thomas, with a graduate degree in clinical social work. In 2001, along with 3 cohort multicultural mental health organizations, advocate and testified at the state of Minnesota to engage the Minnesota Board of Social Work to reform its licensure, examinations of ESL, and for region language speakers under the Minnesota Statute 148B.061. She has been an active community member supporting local Hmong organizations,
and has been a businesswoman for the past 20 years in private practice, home care service, hospitality for bar and restaurant, and presently is the owner of Reed Sales and Services, a small engine and repair service, sales and warranty center, and also the owner of Kindred Care, a home care agency. Tony sẽ đồng bộ tê giải tỏ mỹ ly nhỏ. Là chỉ lý nhà đông bắt hàn trong tu lâu. Cú chỉ nhà trong tu lâu nè, cú hôm mỹ ly đó xí à, cú đó husband nhà trong tu lâu. Thằng cú sao nữa nó cú sao thì bây giờ bóng được tá siêu chỉ cú để nhớ trong tá siêu nó, để xí trong này bây mong nu mong chị, bây lòng trong nhớ trong tu rồi, cho họ thì bây ít lần thì bây lúc xí chỉ khen thì bây giờ chẳng gì bây giờ phong đi chỉ tua chỉ thì bây chỉ bây thì cú bây để nhớ trong tu, rồi bây giờ xóa lên số tu nhớ trong lúc tuổi trẻ mà nó, bây tôi cổng xí tôi muốn một cái xe xí rồi bây tôi nhìn giờ lấy ha, nhìn ta sừng sử dụng cái yên pha chứ sáng cha của chúng xí trong chờ tôi ấy tu nhiệt chế tôi hay lùi xe xí mà nó thầu cho thằng đó cho lu committee mà nó và sai của cho là ấy tu nó hay lùi trong mà nó bác khó giá fundraiser committee mà nó ní vừa tôi trong hành nếu vừa tôi nói hỏi event nó mua phi chỉ thì mua mỏ trong hành của thầu huấn ní cho cái cho dùng bây giờ mới là lúc hệ tia giờ là đây thì giờ tao lấy khâu hả chỉ tới chỉ thời chỉ giờ tao lấy lâuแต่ฉันไปที่นี่เจเลยไปจะเปลี่ยนมองด้วยเป็นสื่อมือได้ชาอย่าไปจิตต่อวันเท่าหล่อเลยไปมัวที่นี่เจที่ไปจะใส่มองหลอกว่าต่อสิ่ง state senate senator attorney judge ที่ยัดหอ congress สุดสิ่งที่กูเนี่ยล้อเนี่ยเจอเราในไปเจสิ่งเล่าที่สิ่งพระกูเราเป้าสุดสิ่งที่เรารู้ชื่อเดียนเราชื่อติเคียที่ city council ยัดหอรู้จัก Brooklyn Center Brooklyn Park วันเดียวได้กูยินน้อสุดสิ่งลูกของนุ่นไปจงลองเดินหรือจะเกี่ยวจงวันนี้ชอบได้พอเดินหูให้เดีย success that looks like me พอเดินนี่ชอบจะละมือชอบเธอไปจะตู้จะใส่มองมัวเป็นสื่อนี่พอ Charlie Hank อุตส่าห์ได้ยิ่งปอตัวเดียวคนนี้เขาละมือทัวเพียจะเดี๋ยวไปจะมองคนนั้นหนึ่งเขาจงอีกอย่างที่หนึ่งเขาชอบได้พอwatch jong I'm so sorry it was mong stories กูบอกเลยฮะที่เนี่ยเปียแต่ชิ้นกูยัยตัว author เอาไปพบมองเนาะถ้ากูบอกจะนับกูแต่หนึ่งยัยตัว amazing person หนึ่งมัวเป็นสื่อแห่งหนึ่งมัวรู้ชื่อจื่อชงแห่งถึงเราจ่อที่เราชอบเต้นปุ๊กเนาะทุกที่นั่นที่จิ้มปืนได้จะนี่จ่อชง it takes a lot to show สิ่งที่นั่นที่มัวรู้ชื่อให้แต่มัว invest เลยมัวเป้าสิ่งที่นั่นแต่นึกเป็นสื่อที่จะเชื่อการตุ้งถึงได้นะสุดท้ายตุ้งถึงหนึ่งกุนันทหนึ่งตุ้งถึงลงต่อหนึ่งเชียร์ของเต้ที่ดักกันในชีวิตกับไหลตุ้งลิ้นตุ้งลีถอดกับไหลตุ้งเหยียดเชยหนึ่งเจ้าจงอินาเลยกูตัวเชียร์ตัวหนึ่งเหตุเดียหนึ่งย้อนทัวร์ได้จะเกี่ยกับไปจะเหยียดเชยมองหนึ่งไปเชยมองมือกับเดชาขนอลูกขับเพียรทันได้นอนหนึ่งมัวเหตุเดียเกี่ยวกับ state senate นี่ให้ขอจงแห่งหนึ่งย้อนเท่าละมวยขอhistory จะไปจะมองนี่ยังขอ good representation จะไปยังมองยอดหัวใจมินนิโซตาเนาะไปมัว I'm sorry มัวไปเดลูออกกูปอนในซูซันนะแต่เดี๋ยวกูท่านเดินตัวน้อยกูปอนในจงลิจ่าซูซันนี่ตัวนี้ very friendly ตัวนี้จะจงหังนี่รู้เชื่อหมอเชื่อมัวเชื่อเดินกันตัวนี้ถ่ายที่ก็นั่นนี่ยิ่งเรื่องสิ่งที่พอให้เตี๋ยกันช่างตัวนี้เชื่อให้ตัวนี้จะจงkế là người cho nó là giờ lúc trong nó trong chữ thế sẽ kế là người chín năng này người bông được họ thì các bạn trust tụi năng là biết tụi năng bây giờ lúc bây giờ bây giờ qua trời cho lù hại đó nên còn nó khó chỉnh trang thôi các là người rồi lúc trong nó trong chữ là còn nó dễ khó quý tụi nhiệt chế quý tụi con em bông quý dễ tụi bây giờ này sử dụng của bà tôi thì cũng có cái chân xia rồi nữaแต่ไปมันcái chân xia này là bây giờ mình để chắc nó Susan lý từ trong cho bé hạnh phúc hàng cái nó cái hầu cái từ trong người chỉ phỉ đồ xoay giả ở bé mong mua và ta cũng nói thì được tôi cùng đi tới trong lý kỳ tệ tới trong trong nó như vậy thứ nhất nữa đã chỉ làm
lúc học phía nữa mua nhất là những sân tế đi được quảng ấy cứ sao gần hôm nó đi họ là nó thế là nông người chân lù là đi bỏ tao hay tiềnจะช่วยอย่างในหายดนเน่ที่ในอุดรเน่หล่อนี้มลูกหอบเพียจงในชีวิตไม่ใหญ่เนี่ยใหญ่และจีกูเดินทางจากตะนอกูปล่อยเด็กสุดสีตัวหนึ่งว่าเจ้าเชื่อได้พวกเราไปสั่งเสียเตียนเจ้าละหลวงเนี่ยตัวชาบรูคลินพาร์คนี่เขาจีเนี่ยตัวชาเซนพอลล์นี่ยิ่งรู้เชื่อยิ่งป้าที่ยิ่งรู้ชัวร์เล่นสุดตัวเนี่ยรู้สึกมีในโซดานอนเนี่ยเราช่างได้เนี่ยจะเตะได้หนูที่ละหลวงที่จะเขาหลือซื้อแต่ชีnếu lúc xưa chúngยิ่งยอดโจตั้งทอไปมองของมินโซดาเนาะนี่ยังเขียนไปตัวที่ไปสาต้องการเก็บป้าหรือจะลงเหลือมาป้ากับที่ละหลวน TS business loan small grants ตอนนี้วัดเท่าเราเลยเด็กเขานอนในโซเชียลเดย์ที่นี่เขาจอดหนึ่งถาดทัวร์นี้จะเกี่ต้องการพูดหนึ่งที่เนี่ยป้าเองเด็กเขาซื้อสินเจ้าเตาที่ปืนจงเท่านั้นรอตัวนึงสเตย์ได้หนึ่งยังมวนตื้อเขาหูนุ่งหนึ่งไปสั่งเราหมดโตเตจื้อลาหลวตื้อหูหนึ่งนุ่งหนึ่งตอนนี้ถาดใช้เราหลุดซื้อซื้อเนี่ยยังมัวหนึ่งลูกเชี่ยลุงจื้อหนึ่งมัวลูกเชี่ยเหรอลูกใจยุ่งจะมือจบเราตัวตีหนึ่งถาดเทียเตกับโตอีลานอีเจ้าหลุดตัวหนึ่งเดินขณะยังพอจังจังกูปล่อยตัวเดียวซื้อเนี่ยอีตัว people's person ใจตัวให้เดียเนี่ยตัวหนึ่งว่าได้จีนว่าพูดไปสั่งนึกว่าได้ชีวิตนึกว่าชีวิตได้พอที่นี่ยังไม่นึกทางตัวก็คนนั้นที่อีอยากยิ่งย้อนขึ้นเขาว่าไปเทียนอีตัวเราจ่อมาจีให้เขายังยิงจนนั้นอีเขายังอยากอีตัวนึกจ่อจงที่มันเกิดเสียกูพอตัวเดียวสื่อสิ่งที่จ่อจงรอเดินกี่ลูนี่น้องกูพอตัวเดียวนี่ตัวนึงนึงอยู่ได้ชีวิตสักจีนี่ชีวิตโอกาสต้องไปเลยต้องเชื่อต้องมั่วแต่ชีนึกจะเกย์จะจงนั้นนึกว่าก่อนนึก influence ต่อที่นั่นก็นึกว่าได้ชีวิตก่อนที่นึกหันจังนึกเชื่อว่าเจอนึกขอรู้หอบเพี้ยนนึกเชื่อที่นึกว่านึกเยอะตัวนึกไม่หมอเชื่อต่อที่นั่นไอ้กูสักก่อนมันนอนทั้งนอนนี่ตัวจะหารู้ตัวเจนั่นหรอเนี่ยพี่นึกรู้เชื่อมนุ่งนึกให้นึกจังรู้หอบเพี้ยเที่ยนี่หอบป้าเชิญหนึ่งเยี่ยเจียได้จงรู้จีนี่หอบย้อนตัวชอบ Brooklyn Park là Brooklyn Center area đó nhất là người sửa và người hỗ lử đây nữa đấy có thằng này không một phòng ba đơn nữa này khó vote nữa này khó chỉnh chắn này khó nhiều người chú sử dụng một giờ cho lúc trong nó trong chữ ấy cả nó tận đây nó họ chú thấy bây giờ bên này mong bây giờ mình tôi mình nhỏ còn họ một giờ lúc trong đấy thì giờ đi được theo yếu là sau nó cụ thật chơi đi sẽ đời bắt sớm sử dụng còn nếu một tháng họ pia cũng chẳng hay tiền nu từ này lần chia tàu nếu lúc học piaนั่นเลยแต่จนเดี๋ยวทอจะกี่เราไปมือกับเด็กฉันเนาะไอ้กูทอกับไปจอปนอย่างมองอีลังใช้อีลังเทียไปที่เป็นช่างทัดเจอหรือให้นั่นเทียกูอยากจะอีหลอหลุดไปเสด็จพอเนาะเราถูกเธอเนาะนี่เราใน Mother Teresa ในไฮเตีย Not all of us can do great things but we can all do small things with great love anh hôm nào bé tôi cùng share sai sự tình mà nói là lý do bé tôi sửa lùn đây là thọ chơi đi xóa lên số tụ nhất đâu sửa Brooklyn Park nào thọ cái này không mừng phun này không vô cho sự tình là giờ tiền mà nói đi tôi sẽ hỏi nói đi họ chỉ nhớ sửa đây là thọ nên vô cho sự tình lý do của ý tư phong như ý tư nhiệt chế ý tư vinh giàu cụ thọ cái đấy họ chơi nữa nên chơi nữa họ nói nữa ít thay cái chùa ở đây bé chẳng nhiệt chế nào mùi đây ở tận đây nó họ mua tù vinh giàu tù xài tù quan nhiệt để chế từ lo giờ kia ơi ít tù sen này là ít tù nọ trong nọ chữ nhất là họ mình sau đó nó là lúc rồi là bây giờ chơi xem thì anh còn nữa thế cụ thọ đi trong tận đầu đến lúc giờ muốn nông kim họ nói nè chọn gì đàn đây nó cái bé cho bố xỉa lúc xí hơi à cô yêu thay chờ bé từ khoa xuất sinh rồi là họ bé lừa sau xí cho nó này nó cho sử dụng pha theo theo đi đàn đây nó cô thay chờ Dr. Jam Long nhở Dr. Jam Long Chong is an associate professor in the Department of Family Science, Social Science, and the College of Education and Human Development at the University of Minnesota. Dr. Chong received his BA degree in psychology from Winona State University, advanced MA in 1997, and earned his PhD in 2000 in the Department of Family Science, Social Science at the University of Minnesota.
His research focuses on child development in the context of family, community, and school. In addition to his scholarship, he also serves on several local and national organizations, boards, and advisory councils, including the Hmong National Development, the Journal of Southeast Asian American Education and Advancement, Prairie Seas Academy, Hmong American Partnership, and the Hmong 18 Council of Minnesota. So please help me welcome Dr. Jamblong Xiongya. Okay, wow. Thank you, Dr. Pua. How are you? Right? Tonight, watch coming for Susan, right? Look at the sign. Come on, folks. Don't change up like that. Kupa committee chơi. Hay thì chơi phải chơi rong lo, chơi cú lo thả lô nó chơi thọ ra gì. Thì mà cụ tôi giờ tụ plan nhau họ nói thế là chơi có cho ấy tụ sẵn nó tụ thế là thì gì. Bây giờ sai bây giờ sai thì thọ cơ chơi tới rồi cụ giờ tụ bảo Susan trao lời nó nè. Thì chỉ chế bây giờ cũng mà lấy khe Susan cho nó đan này sẽ có bao trong thế nó là vậy. Mong Minnesota. This is it, right? Well, think about it. Nếu mà sao lại thì bây giờ số tây là bây giờ tao mua cho bọn này thêm một senator đi. No, right? None. Bây giờ nhớ tới chấm lo mình nhớ là một cho Pama bây giờ tao mua cho bọn này thêm một cho senator. No, unless Nepal I have searched and I haven't signed anything. Okay. Giờ lên nói nó very lucky. Very lucky that Mong Yote Americana Susan will be the second Hmong woman who is going to take the seat as a senator under Senator Hmoob. Thì lên đó nếu mà sao lại thì wow, in trái mua rồi này, okay, in trái mua sẽ phải tổ chức chơi là dùng in trái mua sẽ, thầu của tua cũng có bao nhiêu ta xin nó cũng chỉ tập chỉ xong,แต่是lúc xưa lúc更高，头个多变那话费是，但是但是那边梦呢，就下分波后头是那话费呢 ，think about it。Minnesota，跟中华的头边多少太太，都是引导的ที่เราภาษาเรามันเราจะเราต่อระดับหนึ่งในชีวิตซึ่งต่อไปเราจะไทยเราเนี่ยติดสุนนะไอ้จอเมริกามันจะฟักกีมันจะรู้ได้เจอตัวแล้วตัวใจจะหนึ่งตัวรัฟฟูจีนะตัวยอดจะได้เจอนะแล้วตัวจิกาใจมงนะนั่นปุ๊บเราให้เจอมงตัวเป็นจ้องตัวซื้อตัวจะไปได้เจอว่ามันนะมันใช่มงได้เราใช้ตัวจะเจตัวนอกไปซื้ออย่าป้าจิตต่อไปนะจะที่จะมงนะเลยจิตใจเลยไปจะมงทะเลเนี่ยจะอ้อยส่งไปส่งปล่อยส่งจี้ส่งจะว่าจะมันเนี่ยจะต่อวัดทักบาทที่สิเลยวิญญาณจะวิญญาณเราจิตใจให้เดียlà cho bây giờ mong tôi nọ là cho nhẹ là thằng bạn, giờ này là take chance. Well, let me tell you what, right? I think that America made the smartest decision. Là cho bây giờ mong tôi, cho tới America nọ, thọ bây tôi cho tới America nọ lại, bây giờ rồi hành, thọ sẽ cho bùa gì chào bây giờ này cho tôi nhớ cho fractal of Saint Paul. Anyone? 或者那怎么叫要差不这边？Okay, Fractal Saint Paul， 路上那只要家就是慢慢的那家打到 police control 到里是呢 ，right？ 被叫蒙了 take over。Now Fractal is one of the most progressive area now Saint Paul. Everybody ตัวจะตัว Fractal， 所以เขาจะตลาดเนี่ยตัวนั้นตั้งชอเลย Why? Because จะ被叫蒙。vì bây giờ mong ở trong vùng nó chỉ tại sao nó chỉ lấy thế bỏ tàu hay thì mong nhớ Minnesota nó is one of the most progressive refugee group. Like actually mỗi yếu tố hay đó của the Hmong in Minnesota actually the model refugee group in Minnesota. Okay. Mỗi chỗ họ là trong state hay thì because of the Hmong. Minnesota, they take a lot of chances to refugee.
We actually have the largest refugee proportion across the country. For every refugee, na biết giải lý có 8% thông lo cho chùa lo cho station đó là họ giải 8%. So Minnesota actually took about 13% for every refugee group. Vì lý do vì đó là bỏ tàu thì they will be the next Hmong in Minnesota. Okay. Why? Vì lý do là hai lần đó. Vì đó họ sẽ biết cho Hmong nên một giờ tới chấm lòng cho số tên là hai lý do là thì nên tôi họ sẽ tua thọ bé thì biết tôi Minnesota tua là chỉ lấy bao cái ô nên tôi Minnesota tua lo cho nó cho chú cho muốn chơi nhớ phải nên ta liệp ya. Hả? Thì mỗi cho thì Minnesota thì là the capital of the Hmong in the world. All right, right? Yes. We earn it. Come on, we earn it. Okay? Dr. Young, the first doctor in Hmong history actually in here, Minnesota, and right in this house, right? Yes. Cái đó này, so all partnering go all nó bên Hmong nhỏ Minnesota nó bên contribute lên $2 billion cho bên của Minnesota economy. That's a huge $1 billion. Bên lo cho tới trường rồi nhá là thế nào, okay? Nhớ cho số partnering go all nó bên contribute cho nhẹ bên một yếu khủng nó số $1.1 billion. Okay? Think about it. So xong là bây giờ bây giờ này mua họ lử lên là bây giờ chỉ phá lên every year bây giờ chỉ phá lên này mong đại một contribute to ít của bây giờ $1 million cho Minnesota taxes. Okay, that's Minnesota taxes alone $138 million. Nếu bao giờ vì lý do bên mong nó Minnesota họ yang mong capital of the world, well, because bây giờ mong chuyện nhau vào chế sẽ bây giờ là ô lỗ một lao cả bây giờ contribute taxes dollar lúc có họ lo chấp lại tới trường America này tới trường mong này bao tiền nhau từ Minnesota Hmong American Partnership every year about $9 million budget. Okay. Này phụ bao giờ cho charter school là chỉ là sẽ cho ý Minnesota opened the first charter school in the nation, but in 2000 Hmong in Minnesota opened the first Hmong charter school in Minnesota, Hope Academy. Okay, thì giờ lên nó ta chỉ nói Minnesota một cho charter school trong chấp lại là gì cho luôn every year cho charter school này cho tôi là $5 million là cho cái chuyện này. That's a lot of dollars. About 7,000 bây giờ mình tụi mình nhỏ xa phá lên bây giờ mình nhỏ cần ta charter school ta ta chỉ nói. Partly because bây giờ nhỏ Minnesota very progressive. We need to provide options for bây giờ mình tụi mình nhỏ. If public schools doesn't do their job, we gotta send our kids to charter school and public schools. Còn lo yếu chủ sĩ cho bây giờ mình tụi mình nhỏ because our achievement gap is the worst nhỏ trong Minnesota. For those of you actually are in education, okay, John Jonah. Giờ này sao ba bây giờ Hmong, you know that bây giờ Hmong buying power is huge. Chúng ta lên đó, này bảo bảo, cho ba thàn thế chân chạy sảnh trong chấp lời ban này chấp lời nhau thôi mà. Minnesota, yes, ba thàn thế chạy sảnh soi xa, come on, yes, woo, right there, okay, cho ba thàn chạy sảnh, cho nó qua cái này thì chỉ sau một thuở lại thì họ để họ chơi lưu nó cho nó tôi phụ chế này lên từ giờ cho nó xíu cho tôi ba cho bây giờ elected official giờ lên từ giờ cho nó xíu ok vì mua cho nó bây lúc rồi thế là mua rồi bây lúc bây thêm cho chỉ ta lên đó thâu nó thông tới trên America nóยังmong xíu chỉ hay là này tới rồi bây compete Minnesota sẽ tới bây giờ compete tàu số thế nhá la thế là cho nó tới gì cho hoàn pe elect một tàu cho public life một kiến đầu luôn nó chứ nào bao giờ trong chạy là từ Hmong yes alright yes of course right the largest elected official trong bây giờ Hmong nhá tới trên mấy cái rồi Hmong nhá Minnesota right bị trong xóa bị trong nhà la bị trong blo bị trong comment nhá Minnesota it's Hmong because when people say Asian American in Minnesota they automatically think the Hmong people. Yeah. Okay.
xong ốp phá chỉ xong ốp phá cậu nó lo bên Minnesota sai tàu dây là bên cho ít tụ nọ chứ nè since 2010 we actually elected about 31 elected officials xong tập bên Minnesota Twin City areas alone that's an amazing number 31 xong ốp phá nên go in nên go on nó trở một nên go on trở tua right bên một blow to elected officials right more than any state nhớ được tới nào right Minnesota is the capital of the Hmong village because of all these right you could go all every number every category bây giờ Hmong in Minnesota surpass everyone xong nó all pan and go oh we're going to add another person into this list and that person is Susan Pa yes right okay so now we're going to add another person to this stellar list Susan Pa young here represent Senate District 38 SD 38 that's our broken point okay Susan Pa giờ ít tuần này nữa all in nhà hình thằng này lại tao lò sẽ về nữa chỉ rõ hay nữa tao tao chán tao giờ policy để xếp lên mà lấy khế ra đan này thôi cú chụp khế đó này thì nữa cho colleagues rồi nữa qua city council nữa lấy bỏ tao thì nữa lọt cho sẽ nữa bỏ tao chán tao giờ lại thêm cái này elect tao lấy hồi tiền mayor pro tem giờ tụi long mayor nè right thôi chúng con này mong vào long mayor nè think about it in the city of Broken Park right there sitting right next to us okay I would say ooh, right because people bây giờ đang nâng lọp phải số lò đó tới dân đầu là bao rộng bây giờ bọn này yên chúng một cái cõi bây giờ bọn này yên bông cao tà lên xem for the first time in our history bây mua tụ bọn này rồi ở đây số dân pa tao muốn đo lấy kéo nó chứ giàu lấy lốt trong mà mê for the first time in our history that bây giờ bọn này actually closed the achievement gap between just nine chính đây chúng có phản ứng của nó cũng tôi show cho number maybe the bọn này actually surpass bây giờ chính nine cho cái cần đó rồi nè right okay so for the boys and for the men we gotta work harder okay so that bây giờ chính này bây giờ là chúng ta trong public life ý dạng còn bây giờ sister thế bây giờ nên giải muốn cho nên teach rồi this is very important and I want to say to the district 38 okay for those of you who should listen online or YouTube please know that when you elect Susan Pa you become part of our history okay when you elect Susan Pa you become part of our history of the Hmong people in Minnesota even though the turnout it's not as expected but the house is actually full we have 36 tables 62 couples actually committed to come tonight blame it to the rains okay vì thế tôi lo na là thế chỉ tôi chưa lên trên tôi dọn blame cái cho gia bảo mình rồi cho cái tiếng không gia nằm mòn này qua phải điều đây bé rồi okay họ làm gì nữa họ nói cho đa xem cho bây giờ lô sĩ hỏi nói giờ bé lô lại nè lô sĩ hỏi nói giờ cho chúng ta lấy số là lô lại giờ chỉ lô sĩ hỏi nói thế cho giờ lô sĩ từ right giờ chỉ số dân pa thế cho giờ lấy từ nào this is what we have okay this is what we have district SD 38 remember we are behind you there's a lot of Hmong people in here we have relatives we have friends we have family living in district 38 you better work with Susan we know we have 20% Asian Americans in Broken Park okay a lot of these 20% of Asian American in Broken Park is such a part of our family. So we are behind you. We need to send Susan Pa to the people's house in 2022. So Susan, và chùa, anh em này, thầu cú hai cho bé cho committee bé ông đơn này thả là hay là để Dr. Jam Long, committee member. Bé mà sử dụng ba mong cần cầu nè, chuyện nhà đi nhà là bé mua, chuyện to họ đeo chơi là bé chờ họ thành, cái
chạy tôi nó ngay cho số là bé tua và còn cho trong lên nó hay tiệt khai cho số dân theo vắt chuông cái nè đầu tiên cái tàu nọ lại có chỉ số nó cà phê đó nè tàu nọ là chỉ số nó cà phê nên cho cái ô rong nên ô rong cần gọi lại và nhiệt chế và tụ nè với tụ mùa và tụ nhà cho cái tiền trả lại chuyển thoát cho nên là nên một tài liệu cũng bỏ do cũng chỉ bỏ này cũng chỉ chúng tôi chỉ chơi nên này cũng bỏ cho nên Russia nhân tận này cũng theo chơi nên để xưa thằng nên tàu lại nó chỉ còn nên hâm bộ ai cho cả hòa liệu phụ tôi chỉ cho cả tôi chơi bây giờ cái tiền trả lại chuyển thoát cho lót cho mẹ là chơi do cũng tụ khen nó cũng tới mùng thả lột to cho home basement cho nên số gì nè lại hay chuyển nhau basement số lò lại thoát cho nhiều chỉ một còn nó chỉ cũng promise là lử có thường có dây xong nên có on nó là chỉ cho các cho chạy thì có các thọ bên ba committee bên cho các chơi có đồ thếแต่ชีวิตเนี่ยchỉต่อยเลยnên có chơi sẽ chỉ cứ chỉ chơi này nó nói ok so cái nóจะพูดจะเยอะไว้ตรงนี้ให้เดียจะรู้สึกเหรอนะไปเทเลปอเตาให้เดียไปจะมองหลอสนใจนะหลอ interest to politics Litashino. Everybody pay more sharing, which is a good thing. So lúc chạy pay sẽ là ship ba lại pay to ship ba tiền. Giờ thì pay ship ba ta chỉ nói thì cũng bỏ tao thì có momentum nó thọc lại thì pay bắt tao lại. So this is our time. And so cũng sao thì nay chuẩn chơi đó chỉ có ba lịch trả nữa. Chắp lại giờ như thế sử dụng theo bắt chuông cái con cổ chỉ tao kia xong nó cái chuẩn bị cái tao đi xa chậm cho gì chậm phá. Chỉ mà nó chỉ cũng khó coi để chỉ tao kia là có biết tao lại có chip phá trong cái này, sống mà cho nên tao, mà cho nên tao trong lần này thế, bé xin chơi thế, tại vì nó mà một bé cho lúc trong cho couple, giờ mỗi hai cho number của ta là thể nhiên này cho nên tao vào tao chơi nên họ của nên tết nó của nên thể nhiên là chỉ sang nên nhiên tôi nè, make sure là bé tao có chip phá nữa, okay, that's the goal, so có chip phá, cho nên giờ là bé phá còn là cho Susan lựa tu có ba thế còn nếu mấy có xa chầu gì chầu phá còn nếu thế lên mừng cả tao cho họ campaign ai có show nên có nó chỉ tua nó chỉ bây giờ các tua Hmong house was celebrating the second Hmong senator. Thank you. Vấn đề của cho sự sản phá là cho số sáu thiên này à? Cô sa hạ bây giờ lựa cho sự sản nhỉ? Okay. Sự sản phá là bé ít thun xài là cho nên bé thun nhiệt chế, chế chính chấp là cho bé cho nhiệt chế nè. Là nên chế chế mà cũng chỉ bảo để chế bảo chế chính bảo để bé cho nhiệt chế á. Ta chỉ nhớ là bé cho nhiệt chế mà she is a great role model. She is a great leader. She is a great woman to empower the individual women to continue our dreams and to be successful in what we want to accomplish. She makes things better by supporting the Hmong community. Even though tôi chỉ tàu là nếu lúc xóa nếu hồ sơ tông tàu khe sẽ rằng xưa thì tôi chỉ tàu là ý do ý họ được họ chỉ chính được support changing the community. There are women who make things happen. There are women who makes a difference, and a woman who makes a smile. And that woman is Susan Paya. Phải đi chơi được bữa cho Susan Paya, okay? Thằng cô bỏ thì Susan Paya tàu City Council. Nhớ Broken Park, I was very excited that finally bên mới to City Council nhớ trôi tàu Minneapolis. She has been a great role model to me and to every woman that I have talked to. So ôi châu Susan. Susan Pa là bé ít thun xài là chỉ lý thun nhiệt chế, and she was elected to the City Council in 2016, re-elected in 2020, and currently she is serving a second term as the Mayor Pro Tem or Vice Mayor of the City of Broken Park. She is a Commissioner of the Economic and Development Authority and Board Member of the Brooklyn Bridge Alliance for Youth. Susan also serves on several other boards and commissions, which is why she is so busy all the time. And some of you may not know, but she is also an author of 2 published books, Hmong Names and Success That Looks Like Me. She is a recognized leader for creating community partnership to build thriving communities where people have opportunities to succeed. She has received many awards for her community service and work. Most recently,
is the Emerging Legend Award from the Interfaith Action, Dedication Award for Hmong American Day, and the Hmong Women Campaign Award from Hmoob. Tonight, we are here to support Susan, who is a proven leader with experience, passion, and commitment to represent and fight for us at the state capitol as our next senator. She will be our next senator. So please help me welcome Tossing or Mayor Pro Tem Susan Paya. nhớ trong đồ sẽ là我做做蛋炒叫古地能炸叫碰叫油叫哪个煮，你sẽ là多只更无锡好多讲杯毛喏，我做打对上咯，个天个买的木做打路那包个天个买的你呢，我做了你木多蛋炒叫 committee 你正哈 organize 到路 fundraiser 那了把车都顾好 campaign 贴。chỉ ta lên đó cũng coi ơi nó lúa trâu trâu đó tới gian đầu thế này đó tới gian đầu này họ sợ ý xong gì đâu có biết bỏ này thế của trâu trâu của đã lúa pan trâu phang thế của này đã lúa này họ sợ gọi sợ được bao thế nói của tụi nụ thế tụi nhá được của xuống thế bát sơi của chắp rồi nè我做到好天呢好家人ว่า要ไป打龙呢碰来就罗为跑肚伢好多早那天好天呢好你不只伢那给他手个被绑那天 OK 那呢我做了你就好多讲天啊วันเด็กกูหายไปเรารู้นะเกกูจะท้อกับกูตุจีว่าชัวนะฮะเราจะไป in a moment of silence here appreciation เราก็มานะครับให้รู้ Yeah, well, you know, na,กูหายเฉยๆแต่เป้ก็เรากูเจอนี่เราหมดตัวเขา moment of silence ตัวเป้จะเนี่ยจะสีจะหนอจะชื่อนั่นทุกคนตัวจ่อจินทเป็นย่อนะสื่อลีnóท่านในพงว่าพอเป้จะมอง veteran เราหมดเป้จะ leader ที่เป้จะเนี่ยจะสีnó cho bé chơi là mua là cho xia cho trà bùa cho kế đồ bé tàu lúc tết chờ và mong linh nó thọ cú chơi này sẽ là sao vậy nên tàu cú nhau tao hầu thọ a moment of 5 second a moment of silence in cho thọ nè ok nên rồi tao cho tao nè để chỉ thằng linh đó thì sư cho bé chơi thì nó cho là thì当时bé chủ môn phong cơ thì cho nó bé nhau cho nó một bé cho nó cho nên cho gì một đôi cho nó cho mà bé cho veteran chỉ ta linh đó đi đầu tiên yang đầu thì nó chỉ vào xa là chuyện đó bên nhau thọ bé cụ thọ này sao vậy cụ thọ sao là sao cụ chỉ hành cái sao cụ thọ lựa chọn sao đấy everybody else sao except nó đầu tiên nó thêm vào xa cái vậy cụ thọ này nó bên một cái appreciation lúc trước lúc gì là một điều gì là yêu cho chuyện đó bên nhau bé chủ yếu cho hay thì là tôi muốn đi một gì là bé muốn đi một gì thì thank you very much cho nên có leadership thế nên có nhiều gì đó bé sẽ được thank you thì mua khát nó còn nó khát cho đâu con nhỉ bé nè bé gì cho bé tôi tới chờ mình cả nó vì chờ có bé cho mình tụi mình nhỏ tao ấy luôn nâng rồng mua cẩn tao mua pi luôn nâng có bé mua nhia mua chia có bé mua ở nào ở chứ
muốn cho lúa tê chỉ lúa tê lúa khờ giờ lên nó biết tôi cho thích cái mình cả nó là bên này biết chỉ mua lúa hộp hết rồi bên trong ốp phá cầu trâu của thế đây là kia của chỉ xe hai địa của là kia ở từ city council vì hai địa của yên bỏ hai địa họ bên lúa giò chỉ tàu mua ít tụi năng là represent bên cái đu hậu là giờ bên cái mông cú bỏ đi dùng bê sợ là cái nhẹ cái gì lui dần mùa đâu có trò rồi bê giờ lên nó bê yêu chủ tàu là với ít thuộc hậu sông là với thuộc bê sẵn sông cho hậu tết khởi cả nó đó là tê chỉ thiết kho cho chạy rồi hậu lúc tê lúc khởi nó đó là tê dầu sầu lúc trông sa la tàu xua thiết tàu chỉ gì sau chế là bé hải nâng mông là chỉ kho có bé mua cái danh chẳng cho bé hải nâng có bé mua và hỏi xí luôn trong lô tê có bé lúc nâng ta chỉ nó mua nó giá tòn tê có bé cái mi tư mình nhỏ lúc nâng là của cho mua vào nâng sư họ cũng là kia qua ít từ city council thế họ tòn tê nó cũng là kia đâu ít từ senator. It's because we cannot rely on others to advocate for us or fight for us. We must advocate and fight for ourselves. I've served on the Brooklyn Park City Council for 2 terms, almost 6 years. I've had the honor to be Mayor Pro Tem for the last 2 terms. And there's lots of things I'm very proud of that I've accomplished on the City Council. Those things have only strengthened my belief that I need to go forward and represent us at the Capitol. There's so much more that we can do together. There's so much more that I can do. Most recently, some of the things that I'm proud of is the $1.4 million grants that we were able to give to the over 40 organizations in our community. The people that deserve the services, the organizations that give out those services, and the organizations that work every day in our community. It's time that we start to support organizations and the groups and the people in our community, and that's what I'm committed to doing. We also make sure that we don't forget the businesses that serve our community. With COVID, I know that our businesses have suffered. I know that regular people like you and I, residents in our city, in our district, that they need food, they need housing support, they need business support, they need programs to help our youth. And those are all things that I have fought for, and all those things that we have addressed it in our city as a city council member in Brooklyn Park. In order for us to build a future that we're proud of, a future for our children, we have to work together. And that means that all of us together, we have to think about the issues that are most important to us, and we have to work together to get there, to address those issues. So at the State Senate, I want to tell you that I'm going to continue to fight for all of you and the people that I represent, not just in my district, but really for the whole state of Minnesota. Because once you're elected to the State Senate, you really make policies that affect the entire state of Minnesota. So that means everybody in this state, even if you don't live in my district, you're going to be impacted by those policies as well. What I have heard from my constituents, what I have heard from all of you about what's important to you, is that you want to make sure that we have affordable health care. So that's one of my priorities. Có bé cho mong, có bé thấy đâu bé cho health care. Có bé muốn khó mò là bé chỉ chờ hay để bé ở mỗi tòa nông kìm đòn tàu bé thấy chỉ tàu. Có nhà bé muốn mò bé cái mình tự mình nhổ mò là có bé muốn khó tàu bé tụ khang bé sao sao thì ô để cho cô chỉ movie để cô thấy chỉ tàu tụ kì lo mò bé bao buồn đó. That we invest in our children's education and in our schools.
có bé cái ba tàu bé cái mình tụi mình nhiều một cần tàu có lỡ chân chơi có lỡ chua lên đồ tê thế vì hai tê chỉ nó bé nhiều bao hai tê bé school system này chỉ equitable rồi bé sẽ làm cho mình tụi mình nhiều anh nhau lúc giờ thế lúc school district chỉ mua nhiên tàu kia lấy chỉ mua cái funding là ba là cần tàu bảo đi cho school district cái lấy nhau con người mua cái nâng mua nhiên là tàu more funding cái trong bảo đi cái mình nhiều nó cần tàu đùa thêm một day đùa. Not only that, but we have to fight to make sure that we invest, the state of Minnesota, invest in our Hmong community. That means big law. That means social services for big Hmong. That means preservation of big Hmong history, big Hmong culture, big Hmong big Hmong language. This is very important. Bây giờ nhiên tàu hàng nhất là state, để chỉ nói cho nhiên là state, mình chỉ là ba bây mong community. Bây chỉ vì lại bây thủ khăn là bây lúc giờ là bây ý chồng mong là chỉ ba thành đi tàu xứ. Giờ lý nó it's time that bây giờ chỉ tàu tru cái resources in the state là ba thành bây mong. So to everyone that's here tonight, what you want to know is what ni tôi cổ mà nó như họ tiền ni tôi bắt sớ của lúc đó cho họ sớ của lúc campaign có mua dân mua đó họ Senate seat but in order for me to win của yo thọ ni too hay tiền của ni ba nhiêu là họ ni ba tàu tôi bị ta biết tôi thả mình gì rồi biết họ budget tôi biết họ campaign này gì kiểu phá that's a lot of money giờ mua sản là biết cái mong biết chúng bảo đi nói cái gì hay nhiên tàu thế thế chỉ mua sản này hay thì fundraiser của tôi gì kiểu phá chỉ dùng gì kia này nè em cũng có thọ này sẽ đợi thế là ba tháng là họ này ba tàu rồi là cái nhiệt tiền này của baby chỉ biết họ $80,000 goal chỉ ta lên nữa cũng có thọ này họ vote những nhà họ Brooklyn Park Brooklyn Center Osceola nó kia họ nói của họ district thọ này sẽ được mua vote nè cho nên cái mình tụi mình nhiều thôn lên số tụ cái over 18 gọi là mua vote những người cái chân cái dây cái phong cái như là nhau hồ lúc giờ nó thọ gọi là họ muốn vote thế not just hay gọi là muốn vote thì she hold them accountable to that hay điều thọ có muốn vote là sự rằng up and know afterwards họ không một follow up có bảo tao mới she họ muốn vote giờ cái chúng ta muốn là ước tầng she họ có muốn vote hold them accountable to that vote and tell them about me talk about cụ giờ thì có họ xã thì new benefit đó của mình chỉ lỡ nó là thọ của món lỡ số tổng thêm bề đó của mà hu để tặng lúc sẽ học mình chỉ là của lỡ get to know cụ thế so I believe that there's a seat at the state capitol right now that is waiting for us all of us here and I need your help to get there so I want to ask all of you are you with me Thank you. I'm glad because I can't do it alone. And when I go there, cô chỉ không sợ kế nào của tôi khăn. Nên bỏ thì cô là cho tao trâu không nó, cô sợ kế nào bay mong, thế cô sợ kế nào cho bay sẵn, thế cô sợ kế để cho nâng. Okay, I'm going to continue doing that work. And although I'm not as powerful speaker as Dr. Jamblong, I can't follow him, he's too good. And I'm not as eloquent as my good friend but one thing is I'm very passionate about our people. I'm very passionate about the work that I do. And that's why no matter what, I move forward. And on the days that I'm tired and I think I do this, I think about the good work that we do together and I think about all the people who is depending on me to represent them and to fight for them. And every day I get up and I go and I fight. So I want to thank all of you for your time. Lo lù sầu nó nè. Vì đã khá thọ chỗ nó đã tới giảm lông. Một nó có mẹ đà một trâu đá lông nó bỏ. Có thì có mẹ đà một trâu tan cho committee members. Cũng sẽ chỉ hay nên bị là nên giặc gì nó cũng mà. Thank you so much for putting together this fundraiser for me. Vacho and I are incredibly grateful. Do chúng nên lúc tiền lúc gì.